ngủ ngon nghe. Rồi, con gái ngủ ngon. Ngủ rồi hả? Rồi, mày kéo cái này cho mày nằm vô. Chù. Ta-da. Rồi. Ta-da. Con gái vừa ngủ rồi đó mẹ. Mẹ chúc con ngủ ngon. Chúc con gái ngủ ngon nha. Làm gì đấy? Phải chừng kẹt tay nè. Mama. Mèo đông ở mã bao giờ, của yêu đâu có bày ra ngoài đường. Chim khôn kêu tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Thói đời gần mực thì đen, anh em bạn hữu cũng nên chọn người. Chiều quá nói với diều, bên kia xóm núi thiệt nhiều gà con. Thằng Bươm có cái quạt mo, phú ông xin đổi 3 bò chỉnh trâu. Bơm răng bơm chẳng đổi trâu, phú ông xin đổi ao sâu cá mè. Bơm răng bơm chẳng đổi mè, phú ông xin đổi một bè gỗ liêm. Bơm răng bơm chẳng đổi liêm, phú ông xin đổi con chim đòi mồi. Bơm răng bơm chẳng lấy mồi, phú ông xin đổi nấm sôi bơm cười. Nhiễu điều phủ lấy giá gương, người trong một nước phải thương nhau cùng. Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác sống nhưng chung một giàng. Một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại thành hòn núi cao. Nghe vẻ nghe ve, nghe về về cũ, ngồi chơi trên đất là củ su hào. Tập bơi dưới ao đen xì củ ấu, củ đậu mát lành lợn thích củ hành, chó đòi riêng xả. Củ lạc đến là có hạt uống bia, muối như chú hề là củ cà rốt. Tất cả học tốt, tất cả hiểu bài, không có một ai mang đầu củ chuối. Đèn khoe đèn tỏ hơn trăng, đèn ra trước gió còn chăng hỡi đèn. Trăng khoe trăng tỏ hơn đèn, cỡ sao trăng phải chịu luồng đám mây. Có công mài sắt có ngày nên kim, kiến tha lâu cũng có ngày đầy tổ. Con cò mà đi ăn đêm, đâu phải cành mềm lộn cổ xuống ao. Ông ơi ông vớt tôi nào, tôi có bề nào ông cứ xáo măng. Có xáo thì xáo nước trong, đừng xáo nước đụng đau lòng cò con. Con mèo mà trèo cậy cao, hỏi thăm chú chuột đi đâu vắng nhà. Chú chuột đi chợ đường xa, mua mắm mua muối dỗ cha chú mèo. Nghe vẻ nghe ve nghe về các rau, thứ ở hỗn hào là rau ngành ngạnh. Trong lòng không chánh vốn thiệt rau lan, đất ruộng bò ngang là rau muống biển. Quan đồi thầy kiện bình bát nấu canh, ăn hơi tanh tanh là rau dấp cá. Có cha có mẹ rau má một bờ, thò tay sợ dơ nó là rau nhớt. Rau cay như ớt vốn thiệt rau răm,
sống trước ngàn năm là rau vàng thọ, tánh hay sợ nó làng hiếp chẳng cho vốn thiệt rau co. Lên chùa mà cúng vốn thiệt hành hương, sụt ngựa buông cương là rau mã đề. Chim khôn kêu tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Anh em như thể tay chân, rất lành đùm bột dở hay đỡ đần. Trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng lại chen nhĩ vàng. Nhĩ vàng bông trắng lá xanh, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Trong kia đàn gà con lông vàng, đi theo mẹ tìm ăn trong vườn, cùng tìm mồi ăn ngon ngon. Đàn gà con đi lon ton, thốc vấy rồi nhặt ăn cho nhiều, uống nước vào là no canh rượu, rồi cùng nhau ta đi chơi đàn gà con xinh kia ơi.